Bệnh ký sinh trùng đường máu ở chó hay bệnh Babesia là một căn bệnh cực kỳ nguy hiểm. Ký sinh trùng lây nhiễm vào cơ thể của chó thông qua vết cắn và đường máu. Ký sinh trùng thường tồn tại trên cơ thể của bọ ve. Khi bọ ve cắn thì ký sinh trùng thông qua vết cắn đi vào cơ thể của chó. Đây là một căn bệnh nguy hiểm khiến chó có thể tử vong. Những nguyên nhân chính khiến chú chó nhà bạn mắc bệnh là khi chó bị bọ ve cắn. Như vừa đề cập ở trên thì chó bị bệnh ký sinh trùng máu, vì bọ ve có chứa ký sinh trùng máu Babesia. Ký sinh trùng khi xâm nhập vào cơ thể của chó sẽ phát triển nhanh chóng. Chúng nhanh chóng xâm nhập vào hệ tuần hoàn máu và các cơ quan trong cơ thể. Chó được truyền máu không rõ nguồn gốc. Nếu chú chó có nhận máu từ những chú chó khác, thì cần phải được xét nghiệm và kiểm tra rõ ràng. Nếu trong máu truyền có ký sinh trùng máu thì chú chó sẽ bị nhiễm bệnh trực tiếp. Lúc này, tốc độ phát triển của bệnh nhanh hơn vì ký sinh trùng đã tồn tại sẵn trong máu. Chó bị cắn bởi chó bị nhiễm bệnh. Tương tự như khi bị bọ ve cắn, những chú chó bị bệnh nhiễm trùng máu cũng có chứa ký sinh trùng. Trong quá trình sinh hoạt, các chú chó vui đùa cùng nhau có thể khiến chó bị thương. Thông qua vết thương, ký sinh trùng có thể xâm nhập vào cơ thể của chó. Chó đã có tiền sử bị nhiễm bệnh ký sinh trùng máu. Nếu chú chó đã bị nhiễm bệnh một lần nhưng không được điều trị triệt để, do đó, còn sót lại một số lượng ấu trùng của ký sinh trùng trong máu của chó. Đến một thời điểm thích hợp thì ký sinh trùng sẽ phát tán khắp cơ thể của chó. Dấu hiệu khi một chú chó bị nhiễm trùng máu. Vậy dấu hiệu nào để chúng ta có thể nhận biết chú chó nhà chúng ta đang mắc bệnh? Khi chó bị bệnh nhiễm trùng đường máu thì chó sẽ biểu hiện một số triệu chứng sau. Chó bị sốt. Khi ký sinh trùng xâm nhập vào cơ thể của chó, chúng sẽ phát tán đi khắp cơ thể. Bệnh này sẽ phát các triệu chứng đầu tiên là thân nhiệt tăng và sốt cao. Cơ thể của chó không có sức đề kháng để giúp cơ thể điều tiết các kháng thể. Đây là một triệu chứng phổ biến nên chủ thường sẽ không biết chó bị bệnh. Chó bỏ ăn và cơ thể suy yếu. Ký sinh trùng khiến chức năng của các cơ quan trong cơ thể của chó bị ảnh hưởng. Hệ tiêu hóa của chó bị ảnh hưởng nhiều và không hoạt động bình thường. Những chú chó không muốn tiếp nhận thức ăn, hoặc ăn nhưng không cảm thấy ngon miệng. Chó bị vàng da và nướu bị nhạt màu. Máu có chứa ký sinh trùng nên hoạt động tuần hoàn máu không được lưu thông như trước. Một số cơ quan trong cơ thể của chó không được vận chuyển máu đầu đẩy. Do đó, chó có hiện tượng vàng da hoặc màu da nhợt nhạt. Nướu của chó bị nhạt màu do tác động của khuẩn Babesia. Nước tiểu của chó màu vàng. Ký sinh trùng máu sinh sôi trong thận khiến cho hoạt động bài tiết của chó bị ảnh hưởng. Lượng ammoniac không được lọc sạch, mà thoát ra ngoài khiến cho nước tiểu của chó có màu vàng. Cách phòng ngừa. Đây là một căn bệnh nguy hiểm có thể gây tử vong cho chó. Chính vì vậy mà công tác phòng ngừa bệnh rất cần thiết. Để giảm thiểu tối đa nguy cơ nhiễm bệnh cho chó, chúng ta cần vệ sinh chó thường xuyên, đảm bảo môi trường sống của chó luôn được sạch sẽ và không có bọ ve. Chúng ta có thể dùng Dettol Super để sát khuẩn chuồng trại loại bỏ các ký sinh trùng gây bệnh. Ngoài ra chúng ta nên sử dụng một số loại thuốc hạn chế sự có mặt và phát triển của ve giận, như Intermectin của Interchem Hà Lan tiêm định kỳ 1 năm 2 đến 3 lần, Fitnibay của VB Pharma phun xịt định kỳ 1 tháng 1 lần, hoặc Antipodoc nhỏ gáy 6 tuần 1 lần để tiêu diệt bọ ve. Tiêm phòng vaccine đầy đủ. Có thể sử dụng Intrafer 100B12 để tăng quá trình tạo máu giúp tăng sức đề kháng cho chó. Nên cho chó đi kiểm tra sức khỏe thường xuyên để đảm bảo chó luôn được khỏe mạnh. Ngoài ra chúng ta có thể phòng tránh bệnh nhiễm trùng đường máu nguy hiểm này bằng cách tiêm Imochem 120. Imochem 120 sẽ ngăn ngừa khả năng bị nhiễm cũng như tái nhiễm lên đến 80%. Chế độ chăm sóc chó phù hợp và sạch sẽ. Các loại thức ăn nên được lựa chọn cẩn thận để đảm bảo an toàn. Cách điều trị. Mặc dù là một căn bệnh nguy hiểm, nhưng hầu hết cún mắc bệnh ký sinh trùng đường máu đều có thể được cho điều trị ngoại trú với sự chỉ dẫn của bác sĩ thú y. Nhưng một số bệnh cún nặng, đặc biệt là những bệnh cún cần điều trị bằng dịch truyền hoặc truyền máu, nên được nhập viện để điều trị nội trú dưới sự theo dõi của bác sĩ. Trong quá trình điều trị, chó sẽ được cho sử dụng các loại thuốc để loại bỏ ký sinh trùng máu, như thuốc Imochem 120 được sản xuất tại Hà Lan, với tác dụng điều trị bệnh về ký sinh trùng đường máu, và biên trùng rất hiệu quả với liều dùng với chó như sau: 0,5ml trên 10 kg thể trọng, tiêm dưới da hoặc tiêm bắp. Lặp lại liều trong 2 tuần, tổng cộng 2 lần điều trị. Những chú chó có tình trạng bệnh nhẹ thì sau khoảng 1 tuần các triệu chứng sẽ thuyên giảm. Những chú chó có thể được cho sử dụng các loại thuốc hỗ trợ giúp chó mau hồi phục. Nếu chú chó bị bệnh nặng, thì phải thực hiện nhập viện để bác sĩ theo dõi và điều trị. Chó sẽ được truyền máu và truyền dịch để giúp chó bổ sung lại lượng máu đã bị thải ra. Các loại thuốc kháng sinh phổ rộng được sử dụng để điều trị bệnh và ngăn ngừa các bệnh thứ phát. Bệnh ký sinh trùng đường máu là một căn bệnh vô cùng nguy hiểm ở chó. Chúng ta cần phát hiện sớm và kịp thời điều trị ngay. Ngoài ra chúng ta cũng cần có biện pháp phòng tránh thật tốt để chú chó của bạn luôn thật khỏe mạnh. Hãy sử dụng đúng thuốc đủ thuốc để có thể phòng và chữa bệnh cho chú chó nhà bạn một cách hiệu quả nhất nhé.